Đau bụng dưới ở phụ nữ có thể xảy ra do nhiều nguyên nhân khác nhau. Nắm được vị trí cụ thể của từng cơn đau sẽ giúp bạn dự đoán tình trạng để có biện pháp xử lý kịp thời. 15 nguyên nhân gây đau bụng dưới ở phụ nữ. Đau vùng quanh rốn. Cơn đau bụng quanh rốn có thể là dấu hiệu của một trong các tình trạng sau. 1. Viêm ruột thừa giai đoạn sớm. Cơn đau do viêm ruột thừa thường bắt đầu ở khu vực quanh rốn, sau đó di chuyển dần sang bên phải vùng bụng dưới. Trong vòng 24 giờ, cường độ đau sẽ tăng lên, đặc biệt là khi bạn vận động. Ngoài ra, bạn có thể cảm thấy buồn nôn, sốt và đi ngoài ra phân lỏng. Ruột thừa bị viêm thường phải được loại bỏ bằng phương pháp phẫu thuật. 2. Loét dạ dày. Các cơn đau quặn thắt do viêm loét dạ dày thường xuất hiện ở vùng giữa bụng. Các triệu chứng khác bao gồm buồn nôn, khó tiêu và ợ hơi. Trường hợp viêm loét nặng, người bệnh có thể gặp các triệu chứng nghiêm trọng như nôn ra máu, phân lẫn máu hoặc phân có màu đen, khó thở, giảm cân không chú ý. Đau ngay trên xương mu. Bạn có thể gặp một trong các tình trạng sau. 3. Đau bàng quang. Bạn có thể bị đau bàng quang do nhiễm trùng đường tiểu. Lúc này, ngoài cơn đau vùng bụng dưới, bạn cũng có các triệu chứng khác như đi tiểu thường xuyên hơn, đau khi đi tiểu, tiểu ra máu và cảm giác mệt mỏi, khó chịu. Tình trạng này thường được điều trị bằng thuốc kháng sinh. Bên cạnh đó, cơn đau bàng quang cũng có khả năng đến từ sỏi bàng quang. Sỏi bàng quang gây ra các cơn đau buốt ở bụng dưới ở nữ và khó khăn khi tiểu tiện. 4. Đau bụng kinh. Đau bụng kinh là những cơn đau quặn ở vùng bụng dưới, thường nằm ở khu vực trung tâm ngay dưới rốn, mặc dù nó có thể lan sang hai bên. Để giảm đau bụng kinh, bạn hãy thử tập các bài tập yoga thiết kế dành riêng cho trước, trong và sau hành kinh. Chườm ấm ở vùng đau hoặc sử dụng thuốc giảm đau không kê đơn. 5. Bệnh viêm vùng chậu. Nhiễm trùng ở tử cung, vòi trứng hoặc buồng trứng đều có thể gây ra các cơn đau bụng dưới rốn ở nữ. Nếu bệnh nhẹ, các cơn đau chỉ diễn ra âm ỉ và không thường xuyên. Trường hợp bệnh nặng, cơn đau trở nên dữ dội hơn. Bên cạnh đó, bạn còn có thể bị sốt, tiết dịch âm đạo bất thường, chảy máu âm đạo, đau khi quan hệ tình dục hoặc đi tiểu. Đau bụng dưới một bên có thể do các tình trạng sau gây ra. 6. Cơn đau do rụng trứng. Khi buồng trứng phóng thích trứng vào giữa chu kỳ kinh nguyệt, tức là khoảng 2 tuần trước kỳ kinh, bạn có thể bị đau bụng dưới. Tùy vào buồng trứng nào rụng trứng mà bạn sẽ bị đau bụng ở bên phải hoặc bên trái. Cơn đau do rụng trứng thường diễn ra trong thời gian ngắn và không gây hại đến sức khỏe. 7. U nang buồng trứng. U nang buồng trứng hiếm khi gây đau. Tuy nhiên, trong một vài trường hợp, các u nang thực thể có thể phát triển lớn, gây xoắn và vỡ nang làm đau bụng dữ dội. Một số dấu hiệu nhận biết u nang buồng trứng bao gồm cảm giác căng tức bụng dưới, đầy hơi, gặp khó khăn khi đại tiểu tiện, xuất huyết âm đạo bất thường và đau khi quan hệ tình dục. 8. Mang thai ngoài tử cung. Mang thai ngoài tử cung là tình trạng trứng đã thụ tinh không đến tử cung mà phát triển tại một vị trí khác trong ổ bụng, thường là ở ống dẫn trứng. Nếu không được điều trị, thai ngoài tử cung có thể đe dọa đến tính mạng và khả năng sinh sản sau này của sản phụ. Do đó, nếu bạn bị đau bụng dưới một bên, bị trễ kinh hoặc nghĩ rằng mình có thể mang thai, bạn nên đi khám càng sớm càng tốt. 9. Lạc nội mạc tử cung. Lạc nội mạc tử cung là tình trạng các tế bào nội mạc tử cung được tìm thấy ở những nơi khác trong ổ bụng và vùng xương chậu. Các cơn đau do lạc nội mạc tử cung gây ra thường tập trung ở một bên, vì mô nội mạc tử cung thường xuất hiện ở buồng trứng và ống dẫn trứng. 10. Nhiễm trùng thận. Nhiễm trùng thận cũng có thể là nguyên nhân gây đau bụng dưới một bên ở phụ nữ. Cơn đau có thể lan sang các khu vực lân cận như lưng, cạnh sườn hoặc háng. Ngoài ra, bạn cũng sẽ bị sốt, buồn nôn, tiểu buốt và tiểu ra máu. 11. Đau cơ bụng. Một nguyên nhân gây đau bụng dưới một bên thường bị bỏ qua, đó là đau cơ bụng. Cơn đau có thể trầm trọng khi bạn di chuyển và tác động vào cơ.
Vì vậy, bạn cần tránh vận động mạnh và nâng vật nặng một thời gian để cơn đau thuyên giảm. Bên cạnh đó, việc tắm nước ấm và sử dụng thuốc giảm đau cũng giúp bạn làm dịu cơn đau. Cơn đau bụng dưới chung chung, không rõ vị trí. Một số tình trạng có thể gây đau bụng dưới ở phụ nữ nhưng lại không tập trung vào bất cứ vị trí nào. Chúng bao gồm 12. Táo bón. Táo bón gây đau bụng, buồn nôn, chán ăn và đầy hơi. Cơn đau do táo bón ảnh hưởng đến toàn bộ vùng bụng dưới, nhưng thường rõ ràng hơn ở bên trái, nơi ruột già nối với trực tràng. Uống nhiều nước, tập thể dục và ăn thức ăn giàu chất xơ có thể giúp bạn chữa trị tình trạng này hiệu quả. 13. Hội chứng ruột kích thích. Cơn đau do hội chứng ruột kích thích có thể xảy ra ở bất kỳ vị trí nào trong bụng. Bệnh cũng có thể khiến bạn bị đầy hơi, táo bón hoặc tiêu chảy. Hội chứng ruột kích thích là một chứng rối loạn mãn tính. Quá trình quản lý và điều trị căn bệnh này sẽ tập trung vào việc quản lý căng thẳng, xây dựng chế độ ăn uống và thay đổi lối sống lành mạnh. Cuối cùng là viêm dạ dày ruột. Viêm dạ dày ruột là tình trạng kích ứng đường tiêu hóa do virus, vi khuẩn và ký sinh trùng gây ra. Triệu chứng chính của bệnh là tiêu chảy và nôn mửa. Ngoài ra, bạn cũng có thể bị đau bụng, sốt và đau đầu. Bệnh có thể tự thuyên giảm trong một vài ngày. Quan trọng nhất là người bệnh cần bổ sung nước đúng cách để tránh bị mất nước. Khi nào cần đi khám? Bạn cần đến gặp bác sĩ càng sớm càng tốt nếu có bất kỳ triệu chứng nào sau đây. Đau dữ dội, cơn đau trở nên tồi tệ hơn theo thời gian. Sốt, đi ngoài ra máu, cơn đau ảnh hưởng đến vấn đề di chuyển. Bạn nghĩ rằng mình có thể mang thai, nôn mửa nhiều lần, nôn ra máu. Có những vấn đề bất thường kéo dài khi đại tiện. Việc mô tả chính xác vị trí đau bụng dưới ở phụ nữ cũng như mức độ đau và các triệu chứng đi kèm sẽ giúp bác sĩ dễ dàng chẩn đoán tình trạng mà bạn đang mắc phải. Đừng chủ quan vì những cơn đau nhẹ mà không đi khám. Phát hiện bệnh càng sớm sẽ giúp bạn chữa trị và kiểm soát vấn đề của mình tốt hơn. Tôi hiểu cảm giác của bạn như thế nào vì tôi là Dr. Kim.